tất cả các bạn nha. Hôm qua thì nói thật sự với tất cả các bạn thì trong lòng mình cũng buồn lắm. Nhưng mà sau đó mình có đọc tất cả những comment của tất cả các bạn gửi cho mình. Mình thấy rất là vui, bởi vì mình biết được rằng tất cả mọi người, tất cả các bạn ai cũng quan tâm tới mình. Nhưng mà sau đó mình có về nhà thì giờ mình hỏi ủa sao bữa nay mập và queo vậy? Cái mình mới nói là không có gì, tại đi làm hơi mệt. Nói giờ mình nói tại vì anh nói chuyện với mọi người á, anh không bao giờ anh cười. Chính vì vậy thì lúc nào anh cũng cảm thấy là anh nghiêm nghiêm căng thẳng, thì anh cứ cười đi, kệ ai nói gì nói, anh miễn anh vui vẻ, anh giúp mọi người là được rồi. Không có gì phải suy nghĩ nhiều. Sau đó thì mình nghĩ là giờ mình nói như vậy thì rất là ok, và tất cả các bạn nói như vậy thì cũng rất là đúng. Không cần thiết gì mà phải cái này cái kia. Ok, thì chính vì vậy thì hôm nay mình vẫn làm clip để gửi đến cho tất cả các bạn. Mình không biết rằng là cái clip này sẽ đến với tất cả các bạn đúng giờ hay không, nhưng mà mình cũng sẽ làm. Nói chung thì mình cũng đã có biết được một cái người chủ ở tại Darwin và cái công ty của họ. Nhưng mà hồi nãy mình có tìm hiểu cái công ty này thì thực sự thì mình phải đăng ký trên cái member của họ, sau đó mình mới login vô cái account của họ được. Mình không có cách nào để liên hệ được với cái công ty này. Mặc dù mình biết cái công ty này, cũng biết người chủ này, nhưng mà không biết email cũng như là số điện thoại. Nhưng mà thôi, nếu như những bạn nào nếu như cái visa này nó ra mà những bạn nào sau này mà muốn đi qua bên này về cái visa này, thì cái người chủ này khi họ tuyển thì mình sẽ giới thiệu cho tất cả các bạn. Mình sẽ theo dõi cái người chủ này, bởi vì tất cả những người chủ ở cái vùng Darwin này họ rất là tốt. Họ rất là tốt. Mình không phải là người chủ này cũng tốt đâu, mà những người chủ khác cũng tốt. Họ rất là có cái lòng muốn giúp đỡ người Việt mình. Mà bên cạnh đó thì mình cũng chia sẻ thêm là thí dụ như các bạn ở những người chủ ở Darwin thì họ có cái ý là giúp đỡ cho tất cả mọi người. Nếu như là những người nào khó khăn thì họ sẽ giúp đỡ, họ chỉ hứa như vậy thôi. Còn thực tế ra sao và họ sẽ xem xét hồ sơ các bạn như thế nào, hoặc là cái hoàn cảnh của các bạn như thế nào, thì họ sẽ giúp trong cái khả năng của họ. Mình cứ không biết được là họ sẽ giúp như thế nào, cái đó mình không biết. Nhưng mà theo sự chia sẻ của họ thì họ nói là họ sẽ giúp bằng cách cho mượn ứng trước với những ai mà họ thấy có thiện chí. Mình hay nói như vậy. Bởi vì mình nghe họ chia sẻ như vậy thì mình nói như vậy. Giúp ai, những người nào có thiện chí, rồi họ sẽ giúp những cái hoàn cảnh khó khăn. Cái đó là họ có hứa như vậy. Còn giúp bao nhiêu người thì mình hoàn toàn không biết. Bên cạnh đó thì mình có tìm hiểu cái công ty của cái người chủ này rồi, và mình thấy là cái công ty của người chủ này rất là lớn, cực kỳ lớn. Cho nên mình nghĩ cái số lượng người mà người chủ này tuyển thì sẽ không có ít đâu. Tại vì cái vùng Darwin á, có rất nhiều chủ farm, mà mỗi một chủ farm thì có rất nhiều farm. Chính vì vậy thì các bạn cứ nghĩ là một chủ mà có 10 cái farm, một cái farm mình nghĩ là bây giờ cho là 10 người thôi, 10 người đi, mình cứ nghĩ số lượng thấp là 10 người đi, mà 10 cái farm hết 100 người rồi, mà ở đó có rất nhiều người chủ, thì các bạn nghĩ 5 người chủ thôi là hết bao nhiêu người rồi đó. Thì nếu mà các bạn xin những cái người chủ tại Darwin đó, thì các bạn chỉ bay từ Việt Nam bay qua Darwin chỉ có 4, nếu không ghé Singapore, các bạn không ghé Singapore, tại nếu các bạn bay qua Singapore thì các bạn mất 1 tiếng 15 phút. Sau đó từ Singapore các bạn bay tới Darwin
thì là tốn thêm 4 tiếng nữa. Còn nếu mình không biết là tại Việt Nam có chuyến bay thẳng qua bên Darwin hay không, cái đó mình không biết, tại vì mình chưa đi từ Darwin đi về Việt Nam đường nào. Mình có đi từ Darwin đi về Singapore, rồi sau đó từ Singapore đi về Việt Nam thì có, cái đó thì có. Thì mình nghĩ là từ Darwin đi về Singapore là 4 tiếng, và từ Singapore bay về Việt Nam là 1 tiếng 15 phút. Thì nếu mà vẫn theo cái lộ trình cũ như vậy thì nó là như vậy, còn thay đổi mới hay không mình không biết, tại vì mình đã từng đi như vậy rồi thì mình biết. Nhưng mà ở Darwin đó, từ Darwin mà đi về Việt Nam thì các bạn nghĩ thì tính ra các bạn mất có 5 tiếng, cho 5 tiếng đi, 5 tiếng 15 phút thì tôi tính 5 tiếng, 5 tiếng máy bay thôi. Thì giả sử như bây giờ hồi xưa người ta nói là sáng thứ Sáu người ta đi làm xong, bắt đầu chiều thứ Sáu người ta đi về. Thì chiều thứ Sáu người ta đi về là có nghĩa là chiều thứ Sáu ở Úc đi về, có nghĩa là tối thứ Sáu thì có mặt tại Việt Nam. Người ta ăn chơi tại Việt Nam cuối tuần, rồi tối Chủ nhật người ta bay qua Darwin thì chỉ có 5 tiếng thôi, ta ngủ trên máy bay luôn. Thì có nghĩa là người ta làm ngày bình thường ở Darwin, nhưng mà tối người ta đi chơi tại Việt Nam. Cho nên những bạn nào ở Darwin sau này nếu mà ở Darwin luôn mà nước Úc mở cửa rồi mở cửa trở lại, đi lại bình thường như hồi xưa thì các bạn có một cái lợi thế đó là như vậy. Các bạn đi hãng Jetstar Airlines nó cũng rẻ lắm, không có mắc tiền đâu. Cho nên tối thứ Sáu nếu trường hợp các bạn sau này ở lại, hoặc là các bạn đi qua đi làm thì vé máy bay cũng rẻ, mà các bạn đi về Việt Nam cũng tầm có 5 tiếng đường bay là 5 tiếng, còn ở lại Singapore mấy tiếng nữa thì mình không biết, tùy thôi, nhưng mà bay thôi chỉ là 5 tiếng. Các bạn tối sau khi các bạn thứ Sáu các bạn đi làm xong thì tầm có 4-5 giờ chiều các bạn về rồi, thì các bạn bay về qua Singapore là 4 tiếng, là 8 giờ tối đi, 8 giờ tối các bạn đợi đó, xong rồi bay về Việt Nam là hết 10 giờ đi, các bạn ở đó tối thứ Sáu các bạn chơi tại Việt Nam rồi bay về 10 giờ. Thực ra Việt Nam mới có 7 giờ thôi, tại vì Úc đi trước Việt Nam thì 3 tiếng, mà không biết Darwin đi trước Việt Nam thì mấy tiếng không biết, thì cứ cho là như vậy thì lúc đó về Việt Nam thì cũng khoảng 8 tiếng, 8 giờ tối thôi, là ở Việt Nam là 8 giờ. Các bạn chơi Việt Nam nguyên một tối thứ Sáu, nguyên một thứ Bảy, Chủ nhật tới trưa hoặc là tới chiều tối Chủ nhật các bạn bay qua đây. Có nghĩa người ta nói là làm ở Úc mà ăn chơi Việt Nam, đó là Darwin. Làm ở Úc mà ăn chơi Việt Nam, đó là Darwin. Nhưng mà đổi ngược lại, khí hậu Darwin nóng, rất là nóng hơn những khí hậu khác. Tại vì các bạn nghĩ là ở cái hướng Bắc, Darwin là ở hướng Bắc của nước Úc. Các bạn cứ nghĩ là một nước mà khi hướng Bắc là nó sẽ lạnh, nhưng mà không phải. Nước Úc nó ngược. Tại những nước khác nó nằm cực Bắc của trái đất này, đâm ra nó hưởng lấy cái thời tiết của cực Bắc. Nhưng mà Úc nằm chết về hướng Nam của quả địa cầu, cho nên nó là càng về Nam thì những cái bang nó càng lạnh, càng hướng Bắc thì những cái bang nó càng nóng, tại vì nó gần xích đạo cho nên nó nóng. Cho nên Darwin là một trong những cái bang mà nằm ở hướng Bắc nước Úc, cho nên là nhiệt độ của nó nếu mình vào mùa hè thì rất là nóng lắm. Nhưng bù lại là nếu mà các bạn làm mà các bạn ở đó là thường trú dân rồi thì giống như mình nói vậy đó, ban ngày làm ở Úc, tối về Việt Nam chơi. Đó là một cái điều mà hầu như ai cũng thích bên này cả. Ai ở Úc đều cũng mơ ước giống như những người ở Darwin. Bởi vì một tuần làm mệt mỏi rồi tối bay về Việt Nam chơi cuối tuần xong rồi tối Chủ nhật bay qua Darwin, ngủ trên máy bay, sáng tới đi làm tiếp, rất là nhẹ nhàng, rất là ok. Đó thì mình cũng giới thiệu sơ về cái Darwin để cho các bạn thấy là như vậy. Bên cạnh đó thì nếu các bạn nào ở Melbourne, làm farm ở Melbourne, thì cái người chủ mà trong cái clip trước mình giới thiệu cho các bạn là một người chủ rất là tốt, rất là ok, rất là tốt. Tất cả những người chủ đều rất là tốt, muốn giúp người Việt Nam của mình nhiều lắm. Và cái người chủ đó ở Melbourne cũng rất là tốt. Họ cũng sẽ hỗ trợ cho tất cả các bạn và cũng không có yêu cầu gì nhiều. Điều đó là sự thật như vậy. Nhưng mà ở Melbourne thì các bạn không có chịu sự ảnh hưởng cái thời tiết nó nóng. Nó không nóng như là Darwin. Nhưng mà thời tiết của Melbourne nó cũng có một cái khắc nghiệt
của nó là bị 4 mùa. Đôi khi sáng các bạn đi ra làm nó lạnh, tới trưa cái tự nhiên cái không có trời mưa, mưa vừa xong cái là tới nắng, nắng xong rồi các bạn cảm thấy là vừa mưa đó rồi nắng chói chang luôn, nó chói chang xong bắt đầu tới chiều tối bắt đầu trời nó lạnh, xe lạnh lại. Có nghĩa cái thời tiết nó liên tục thay đổi. Nhưng mà vào cái mùa hè của Melbourne nó không có nóng như Darwin, nó ngược lại như vậy. Nếu mà từ Melbourne đó, các bạn bay về Việt Nam thì các bạn, mình nghĩ là 8-9 tiếng, tại vì bang của mình bay về Việt Nam là 8 tiếng rồi. Nếu không bây giờ Singapore là 8 tiếng, từ Singapore bay về Việt Nam 1 tiếng 15 phút nữa là coi như 9 tiếng bay. Thì mình nghĩ Melbourne thì cũng tầm 9 tiếng 10 tiếng khi mà về tới Việt Nam. Thì mình nghĩ là như vậy, nhưng mình cũng chưa bao giờ bay từ Melbourne đi về Việt Nam cả, cho nên là mình không có biết chính xác. Đó là những cái điều mà mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn một chút về cái thời tiết, cũng như là những cái bang mà có những cái người chủ sau này sẽ tuyển tất cả các bạn. Thực sự thì các bạn cứ nghĩ đi, một người chủ mà họ cần mà họ có 5 cái farm thôi, một cái farm 10 người thì họ cần 50 người. Đó thì thực sự thì mình cũng biết được vài người chủ. Thì các bạn cứ nghĩ đi, bây giờ 4 người chủ là bao nhiêu người rồi? Một người chủ là có 10 farm, một người chủ có 5 farm, một người chủ có 3 farm, thí dụ vậy. Thì bình quân thí dụ một người chủ tuyển 10 farm là 100 người đi, 5 farm 50 người. Mà rất nhiều người chủ họ tuyển thì Việt Nam mình sẽ có những cái cơ hội đi rất là nhiều người trong cái đợt tuyển từ tháng 4 năm 2022. Thì nhưng mà những bạn nào mà chưa có tuyển vào cái đợt thứ hai đó thì sẽ vẫn có cái cơ hội sẽ được tuyển tiếp theo, bởi vì họ sẽ tuyển thường xuyên. Với cái đợt thứ hai là họ tuyển bao nhiêu người đó, sau đó là họ sẽ, nếu họ cần nhân công tiếp họ vẫn tuyển tiếp. Cho nên là thí dụ như mình ví dụ thôi nha, cái visa nó chưa có ra, cho nên mình không biết là có cần tiếng Anh hay độ tuổi hay không. Nếu như mà không cần tiếng Anh thì cái chuyện đó là ok rồi, quá dễ cho tất cả các bạn. Nhưng nếu cần độ tuổi thì thí dụ như độ tuổi tới 50, thí dụ thôi nha, mình ví dụ thôi, 50 thì những bạn nào hơn cái đó thì mình đành chịu thôi. Tuổi mình đâu thể nào mình giống như là mình muốn nó tụt xuống được, không có được. Tiếng Anh thì thiếu thì mình còn bồi bổ thêm, chứ tuổi làm sao được. Cho nên là cái đó thì đành phải chịu. Mình ví dụ thôi chứ mình cũng nó chưa ra, mình không biết chính xác. Nhưng mà trường hợp thí dụ như họ cần tiếng Anh thì sao? Thí dụ bây giờ đợt đầu, cái đợt tháng 4 này tuyển qua mà cần tiếng Anh, thí dụ 4.5, thì những bạn nào đủ điều kiện các bạn sẽ đi qua cái đợt đó. Còn những bạn nào không đủ điều kiện thì các bạn sẽ học bồi bổ tiếp thêm. Thì vài tháng sau họ sẽ tuyển tiếp. Họ tuyển thí dụ như cái đợt thứ hai này họ tuyển là thí dụ như là 10.000 người cho 10 nước ASEAN. Cho 10 nước ASEAN thì bây giờ mình chỉ đổ đồng thôi. 10 nước ASEAN thì bây giờ là mỗi một nước thì là 1.000 người đi, là 10.000 người. Thì trong cái đợt đó thì tất nhiên người Việt Nam mình, người chủ Việt Nam thì muốn giúp người Việt thôi, chứ đâu phải là người Việt Nam đi qua Thái Lan để tuyển người Thái Lan để làm gì, không có. Cho nên là những người chủ Việt Nam họ sẽ về Việt Nam họ tuyển người. Chính vì vậy thì thí dụ bây giờ cái quota đầu tiên cho cái đợt mà tuyển vào tháng 4 năm sau á, là thí dụ như 1.000 người thì họ sẽ tuyển 1.000 người trong cái đợt đó. Rồi sau đó là họ tất nhiên là 1.000 người chia cho rất nhiều người chủ thì cũng không có đủ. Các bạn nghĩ đi, ví dụ bây giờ 10 người chủ mà 1.000 người thì trong đó nó còn làm farm nè, rồi làm giết mổ bò nè, rồi làm về vấn đề thủy hải sản nè, làm nông lâm nghiệp nè, rất là nhiều. Thì bây giờ các bạn cứ nghĩ 1.000 người đâu có đủ, không đủ. Sau khi tuyển 1.000 người đó rồi thì bắt đầu qua cái đợt tiếp, thì ví dụ chính phủ Úc sẽ là cho một cái đợt tiếp theo, thì tiếp theo để mà tuyển người vô tiếp. Chứ bây giờ thí dụ như 1.000 người nội một cái làm cái farm thôi rồi cũng đủ bứt hết 1.000 người rồi. Mà nước Úc rất là nhiều bang có nhiều farm, chưa kể tới cái bang của mình nữa, rất nhiều cái farm. Chính vì vậy thì bây giờ 1.000 người tính ra là không có đủ, cho nên là họ sẽ tiếp tục tuyển tiếp. Các bạn đừng có lo, các bạn đừng có lo là không có đến tên phiên mình. Thí dụ bây giờ mình cho cái trường hợp cần tiếng Anh luôn, các bạn không đủ tiếng Anh, bây giờ các bạn biết được cái điều kiện cái visa nó ra rồi ha. Ok, độ tuổi là từ 21 tới 45, tiếng Anh là 4.5. Thí dụ
mình cho nó là như vậy luôn. Thí dụ thì những bạn nào bây giờ trong cái độ tuổi từ 21 đến 45 là các bạn đủ yêu cầu, đó là cái yêu cầu thứ nhất. Cái yêu cầu thứ hai, các bạn tiếng Anh 4.5 thì các bạn đủ điều kiện, hai cái điều kiện đó rồi thì các bạn nộp vô đi trong cái đợt mà tháng 4. Nhưng những bạn nào trong cái độ tuổi đó mà không đủ tiếng Anh, bây giờ các bạn biết rồi, cấp tốc học tiếng Anh, học tiếng Anh để mà cái đợt tiếp theo mình đi tiếp. Cho nên là trong cái đợt này các bạn đi không được thì đợt sau các bạn đi tiếp. Ngoài ra những anh chị nào mà lớn tuổi như trên 50 tuổi thí dụ vậy thì đi không được thì cái đó đành chịu thôi, cho em mình đi hoặc là cho con cháu mình đi để mà có cái tương lai và sau này qua bên đây làm việc thì cũng có cái điều kiện giúp ngược lại mình trong cái gia đình, nó cũng tốt thôi. Chính vì vậy thì mình nghĩ là sẽ có tuyển nhiều chứ không có đơn giản là đợt đầu tuyển, thí dụ như bây giờ cái quota cho là 10.000 người chia ra 10 nước ASEAN thì bây giờ 10 nước thì cho mỗi người mỗi nước 1.000 người đợt đầu, thì sau đó là đợt thứ hai, đợt thứ ba, đợt thứ tư, nó cũng có rất là nhiều. Các bạn thử nghĩ đi, nước Úc nó nhiều như vậy mà farm nó quá trời người mà tuyển 1.000 người đâu có đủ. Cho nên các bạn chắc chắn là sẽ tuyển nữa. Cho nên là các bạn ai cũng có cái cơ hội cả, cho nên là các bạn đừng có lo ha. Ok thì mình cũng có những cái câu hỏi ở đây mà những người bạn gửi cho mình. Mình cũng xin trả lời các bạn về những cái câu hỏi này ha, cũng như là chia sẻ những câu hỏi này đến cho tất cả các bạn luôn. Câu hỏi thứ nhất là con đi du học và mẹ đi theo chăm sóc, nhưng khi khám sức khỏe thì bị từ chối. Vậy có thể xin visa này được không? Nếu như bạn mà đã từng con mình đi du học rồi, sau đó là mình xin đi theo để mà chăm sóc con, cái đó là có như vậy. Nhưng mà khi bạn đi khám sức khỏe, bạn vì một lý do nào đó thì bị từ chối, thì bây giờ để mà bạn phải biết được rằng đó là khi họ từ chối bạn thì họ phải có lý do là sức khỏe của bạn bị cái gì. Thí dụ những cái bệnh mà liên quan tới phổi, gan, hoặc là những cái bệnh gọi là có thể truyền nhiễm cho cộng đồng. Bởi vì trong cái khung sườn pháp lý đã có nói rồi, những cái bệnh nào mà có sự truyền nhiễm cho cộng đồng, bệnh lao, bệnh gan, bệnh phổi, bệnh gì đó, thì chắc chắn là bạn không thể nào xin được cái visa này. Hoặc là bạn phải biết được là cái từ chối khi khám sức khỏe của bạn thì họ có nói là bạn bệnh gì. Thì khi bạn biết được bạn bệnh trong những cái điều đó, thì khi mà bạn có khám sức khỏe trở lại và để mà đi cái visa này, nếu bạn vẫn còn cái bệnh đó thì bạn chắc chắn không xin được cái visa này. Hoặc giả sử bây giờ bạn đã trị được cái bệnh đó rồi, nó ok rồi, nó sức khỏe rồi, thì bạn tốt nhất bạn nên đi khám bác sĩ lại để xem cái bệnh này của mình nó có phải là bệnh tiền, nó sẽ tiền sử mà luôn như vậy hay không, hay là cái bệnh này chỉ là trị rồi hết. Nếu mà thực sự hết rồi thì khi bạn khám sức khỏe lại thì bạn có thể đi được, tại vì bạn đã trị hết bệnh rồi. Thì có thể là cái thời điểm đó bạn bị một cái bệnh nào đó, thì khi bạn khám sức khỏe thì chính phủ Úc không chịu thì họ bác đơn cái lúc đó của bạn. Nhưng mà sau này bạn hết cái bệnh đó rồi thì bạn có thể xin lại được. Thì mình không biết là cái bệnh của bạn là bệnh gì, thì mình trả lời cho bạn vào hai cái cách. Cách thứ nhất là cái bệnh của bạn là khi họ khám sức khỏe cho bạn hay họ từ chối bạn thì bắt buộc họ có ghi vô là bạn bệnh gì, cho nên họ mới từ chối bạn. Thì bạn phải đi khám sức khỏe, hoặc là nếu cái bệnh của bạn mà nó là về vấn đề là truyền nhiễm hay là ảnh hưởng cộng đồng, hay là bệnh phổi, bệnh gan, bệnh viêm gan hay gì đó, chắc chắn bạn không có xin đi được. Cho nên là cái bệnh của bạn là cái bệnh mà thái độ lúc đó khám thì bị, nhưng mà sau này bạn trị hết rồi thì ok, thì để chắc ăn thì bạn đi khám lại coi cái bệnh đó có còn hay không. Chứ mà nếu còn thì chắc chắn là bạn cũng không có xin đi được đâu. Nếu mà đã hết rồi thì có thể là bạn sẽ xin đi được, bởi vì bạn hết bệnh rồi. Thì mình không biết là bạn bệnh gì thì mình cũng xin trả lời như vậy ha. Thì mình cũng xin chia sẻ câu hỏi này đến cho tất cả các bạn, bởi vì mình nghĩ là các bạn cũng quan tâm về vấn đề này. Thì đó là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là anh cứ nói về chủ farm đã liên hệ công ty Việt Nam, nếu sau này Việt Nam không đi được thì sao? Thực sự là những người chủ có liên hệ với công ty tại Việt Nam, có, mình có nói rồi. Và mình cũng xin nói luôn điều này, vấn đề người chủ thì rất là ok,
Còn vấn đề công ty Việt Nam, mình chia sẻ các bạn, tạm thời mình không nói về cái công ty này nữa, bởi vì mình đợi cái visa ra rồi lúc đó có thể các bạn có sẽ nhiều cái thông tin về những cái công ty và về cái người chủ này liên hệ với công ty này. Thì các bạn nếu muốn làm cho người chủ này thì các bạn cứ liên hệ lại công ty này, cứ liên hệ lại để xem lúc đó là cái visa rồi thì họ sẽ nói gì. Các bạn cứ để đó, các bạn cứ để đó, và sau này các bạn sẽ liên hệ lại rồi các bạn xem là khi cái visa ra rồi thì họ sẽ tuyển như thế nào và cái cách tuyển của họ sau này nó như thế nào. Các bạn để đó, đừng nghĩ người ta là cái gì cả, đừng nói gì cả, và cũng đừng phán xét gì cả. Các bạn hãy để, rồi sau khi các bạn cái visa ra rồi các bạn sẽ tới nơi đó, các bạn hỏi lại một lần nữa, bởi vì tránh những cái trường hợp mình hiểu lầm hoặc là mình hiểu sai hoặc là một như thế nào đó. Cho nên là để chính xác thì các bạn cứ đợi cái visa này ra rồi các bạn đi tới đó hỏi một lần nữa, hoặc là lúc đó mình cũng sẽ chia sẻ lại cái địa chỉ cho các bạn một lần nữa để các bạn tới đó kiếm, rồi các bạn hỏi. Rồi hoặc giả sử là những cái chủ khác họ có những cái công ty khác thì lúc đó các bạn hỏi luôn không sao. Ok, thì cái câu hỏi này thì theo như ngày 23 tháng 8 mà chính phủ Úc công bố là có Việt Nam, 10 nước ASEAN trong đó có Việt Nam, và chắc chắn rằng Việt Nam sẽ tham gia cái chương trình này. Vì cái câu hỏi của bạn là chủ liên hệ với công ty Việt Nam, vậy nếu sau này Việt Nam không có đi thì sao? Việt Nam chắc chắn là sẽ được đi, chứ không thể nào không có đi được. Việt Nam chắc chắn đi. Còn nếu như trường hợp bây giờ mà các bạn là nói là liên hệ công ty là lại Việt Nam không đi được thì sao? Nếu Việt Nam không có nằm trong cái list đi được thì làm sao mà Việt Nam dám, một công ty nào dám đứng ra tuyển? Một công ty nào không thể nào dám đứng ra tuyển khi mà Úc không chấp nhận Việt Nam. Mà Úc chấp nhận Việt Nam rồi, ký kết Việt Nam, song phương Việt Nam rồi mới có văn bản đàng hoàng, thì lúc đó những công ty đó bắt đầu họ sẽ tuyển người qua bên Úc làm việc. Thì làm sao mới gọi là, làm sao các bạn có thể nói là không có Việt Nam được? Khi có Việt Nam thì phải có văn bản đàng hoàng, có chắc chắn đàng hoàng, chính phủ Úc công bố đàng hoàng, Bộ Nông nghiệp công bố đàng hoàng, Bộ Di trú công bố đàng hoàng, mọi người công bố đàng hoàng, chứ không phải là nước Úc là nói có là không, nói không là có, không phải. Khi có thì sẽ có văn bản. Giống như mình cũng mới xem một cái thông tin là đã đàm phán được với Malaysia rồi, một bạn chia sẻ đã đàm phán được với Malaysia. Thì khi mà đàm phán Việt Nam thì họ cũng sẽ thông báo lên trên báo đài là họ đã đàm phán với Việt Nam với những ký kết song phương về vấn đề visa nông nghiệp. Thì khi đó chắc chắn là phải có Việt Nam. Thì khi mà đã biết chắc chắn có Việt Nam rồi thì lúc đó những người chủ bắt đầu đi về Việt Nam tuyển người. Thì làm sao công ty nói là công ty tuyển các bạn mà nói là không có Việt Nam được? Phải có. Còn nếu mà chính phủ nói không ký kết được song phương với Việt Nam thì 10 cái công ty cũng không dám mà tuyển các bạn đi qua cái visa này nữa. Làm tuyển các bạn đâu, các bạn đi đâu được? Làm sao các bạn đi được? Chính vì vậy là khi tuyển các bạn thì phải chắc chắn Úc vô thì người chủ mới đi, người Úc mới đồng ý, đã ký kết song phương rồi thì người chủ mới bắt đầu đi vô tuyển chứ. Nếu mà nước Úc không cho thì làm sao mà là những chủ farm đi về Việt Nam tuyển người được? Cho nên các bạn hãy yên tâm về cái điều này. Chắc chắn là có Việt Nam, tại vì Việt Nam là nằm trong 10 nước ASEAN, chắc chắn là có, các bạn yên tâm ha. Đó là câu hỏi thứ hai, mình cũng trả lời với tất cả các bạn như vậy ha. Câu hỏi thứ ba là anh nên liên hệ với luật sư bên Úc rồi liên hệ với chủ farm rồi làm giấy tờ sẽ tốt hơn. Thật sự thì có rất nhiều bạn nói với mình như vậy, rất nhiều bạn. Tại vì họ tránh cái trường hợp những công ty bên Việt Nam. Thật sự thì mình không biết những công ty bên Việt Nam làm như thế nào, ok, nhưng mà các bạn hỏi mình thì mình cũng trả lời. Nói chung là công ty bên Úc có chứ không phải là không có, mình có biết chứ không phải là không biết. Nhưng mà mình không biết được là những người chủ họ có
liên hệ với công ty này tại Việt Nam theo cái yêu cầu của mình hay không? Không được. Bây giờ mình ví dụ các bạn làm chủ, mình liên hệ với các bạn, mình nói bạn là bây giờ có công ty này bên đây có rất nhiều người, có bên Úc luôn, công ty ở bên Úc, có rất nhiều người đang liên hệ công ty bên Úc này để mà bạn dễ dàng tuyển người, bạn dễ người bạn chủ farm dễ dàng tuyển người, thì anh cứ liên hệ với công ty này, anh tuyển người. Bây giờ nếu bạn là chủ farm, bạn có nghe lời của mình nói hay không? Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai, nếu là bạn chủ farm, bạn chưa từng làm việc với công ty này, thì bạn có tin tưởng cái công ty này làm việc như thế nào mặc dù đang ở Úc? Hay là bạn đã có một cái công ty rồi, bạn đã từng làm việc rồi, giống như cái video clip trước mình chia sẻ, là bạn đã từng có một cái công ty dịch vụ của bạn rồi. Giả sử như bây giờ bạn đã từng làm ở một cái dịch vụ công ty nào rồi, bạn từng qua đây du lịch rồi, có công ty đó tại Việt Nam của bạn giúp bạn rất là nhiều giấy tờ, rồi làm hồ sơ cho bạn rất là tốt, rất là ok, lấy phí cũng rẻ, mọi thứ là tư vấn cho bạn hết. Các bạn đã đi như vậy 1 lần 2 lần rồi, các bạn tin tưởng rồi, thì bây giờ mình vô mình giới thiệu các bạn qua một công ty này, có những người đang ở đây chờ đợi bạn, công ty này ok lắm này nọ. Thì bây giờ nếu ngược là bạn đã tin một cái công ty rồi, thì bạn có qua một công ty đó để mà tìm hiểu thêm hay không? Thứ nhất, mình không biết như thế nào. Thứ hai, không có thời gian, người chủ không có thời gian để làm điều đó. Thứ ba, thay vì họ đã có sẵn rồi thì họ tiếp tục họ làm, chứ họ không có thời gian để bỏ ra để mình đi tìm hiểu thêm một cái khác. Thứ tư là khi họ công bố thì sẽ có rất nhiều người sẽ đến xin họ bảo lãnh và làm. Điều đó là chắc chắn, họ biết điều đó, chứ họ không có phải là phải đi tới một cái công ty đó, luật sư đó để mà tuyển người, cần người. Họ biết được cái điều này. Thì đây là 4 cái điều mà mình nghĩ là mình giới thiệu một công ty thì mình đặt vô mình là chủ farm thì mình cũng không làm như vậy. Thì chính vì vậy mình hay nói tất cả các bạn là những người chủ farm họ đều có những cái công ty riêng của họ, những cái cố vấn về vấn đề luật di trú của họ đã từng có rồi, và họ đã từng tuyển rồi. Chính vì vậy là họ đã từng có quá trình làm việc, cho nên những cái làm việc của họ, những cái cách thức tuyển của họ, những cái làm như thế nào về vấn đề tuyển người bên Việt Nam là họ đã có một cái sự sắp đặt đó, đã có một cái sự chuẩn bị nó lâu rồi, chứ nó không phải là bắt đầu bây giờ, không phải bây giờ. Bởi vì họ đã nộp hồ sơ vô trong Bộ Nông nghiệp để xin được tuyển những người Việt Nam. Khi cái visa nông nghiệp này ra là họ đã nộp cái hồ sơ đó vô Bộ Nông nghiệp lâu rồi. Và khi nộp hồ sơ vô, các bạn nên nhớ trên cái bản khung sườn pháp lý mình đã có nói rồi, khi họ nộp cái hồ sơ vô, họ chứng minh với chính phủ Úc rằng họ không thể nào tuyển được những cái người hiện tại ở đây, ở Úc làm farm cho họ. Bởi vì những người dân Úc không có chịu đi làm farm. Mà bên cạnh đó bây giờ nước Úc đóng cửa vì dịch Covid-19, đâm ra họ không đủ người để mà có người làm. Nếu mà người dân Úc chịu làm farm thì cái đó không nói rồi. Nhưng bây giờ người dân Úc hầu hết không ai chịu làm farm cả. Cho nên chính vì vậy họ phải chứng minh cho Bộ Nông nghiệp rằng họ thiếu người và không thể nào tuyển được người bản xứ đi làm farm cho họ. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai, họ phải có những cái kế hoạch cụ thể để mà trình lên Bộ Nông nghiệp cũng như sau này là Bộ Ngoại giao. Những kế hoạch sắp tới của họ như thế nào, những cái việc làm sắp xếp cho những cái công nhân đi qua đây làm việc như thế nào, và bên cạnh đó là những cái công việc sắp tới khi mà những công nhân qua đây, những cái công việc để phát triển kinh doanh của họ, phát triển lên những cái farm của họ như thế nào. Điều này mình đã chia sẻ với các bạn vào cái khung sườn pháp lý trong cái video đó rồi. Thì hôm nay mình chia sẻ lại là cho các bạn hiểu được rằng những người chủ họ đã có những cái kế hoạch, có cái plan, có một cái
sự chuẩn bị trước đó lâu rồi, chứ không phải bây giờ họ mới bắt đầu, vài tháng trước đó rồi. Thì chính vì vậy những người chủ được tuyển người phải được Bộ Nông nghiệp chấp thuận, nằm trong cái list mà Bộ Nông nghiệp chấp thuận cho những người chủ đó đi tuyển người ở ngoài nước Úc. Cho nên bây giờ mình có nói cái gì đi chăng nữa, các bạn không thể nào được. Không thể nào được, bởi vì mình biết, mình hiểu, mình biết. Chính vì vậy mình mới nói các bạn là không có được. Đó là những cái chuyện làm của những người chủ. Mình không nên đụng vào, mình chỉ chờ đợi cái visa này ra. Khi đó những người chủ đã có những cái kế hoạch của họ, thì lúc đó họ sẽ công bố họ tuyển người. Thì lúc đó mình chỉ đi theo họ và nộp những cái hồ sơ của mình. Mình thấy cái đủ yêu cầu thì mình nộp vô vào cái nơi đó để làm cho người chủ đó. Mình chỉ làm được như vậy thôi. Cho nên thì hôm nay á, mình chia sẻ cho tất cả các bạn về cái câu hỏi này, bởi vì mình biết được rằng rất nhiều bạn quan tâm vấn đề này. Rất là nhiều bạn quan tâm. Thì mình nghĩ đây là một cái câu trả lời, câu hỏi rất là nhiều bạn quan tâm, mà mình chia sẻ như vậy thì mong rằng các bạn đã có một cái câu trả lời thỏa đáng. Thì mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây nha. Chúc tất cả các bạn luôn mạnh khỏe trong dịch Covid-19. Các bạn nên nhớ là học Anh văn không có thừa. Học Anh văn không bao giờ thừa cả, mà thiếu, lúc nào cũng thiếu. Cho nên là các bạn ráng cố gắng học Anh văn. Video clip tới mình sẽ chia sẻ các bạn một cái hướng đi nữa cho những bạn nào còn sung sức, còn trẻ tuổi, sẽ có một cái hướng đi dành cho tất cả các bạn. Video tới mình sẽ chia sẻ cho tất cả các bạn như vậy ha. Ok, mình cũng xin kết thúc video clip ở đây nha. Chúc các bạn mạnh khỏe và an vui trong cái cuộc sống, và giữ gìn sức khỏe trong dịch Covid-19 nha. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.